Xin chào mọi người, mình đang ở Santa Monica, California. Mình đến đây để mua bánh trái cây tart. Bây giờ thì mình đang ở trước cửa Mills Bakery và chúng ta hãy cùng vào bên trong để xem nha. Bây giờ là ở đây là đang mùa Halloween nên là có rất là nhiều những cái trang trí khác nhau rất là đẹp. Hey, may I have a fruit tart, please? Is that for to eat or to go? For here. Thank you. Need a receipt? No, thank you. Very well. Ở đây là cái bánh trái cây tart của mình và nó có rất là nhiều những cái loại trái cây khác nhau ở bên trên, các bạn cũng có thể thấy đó. Và bây giờ thì mình sẽ thử xem nó ngon như thế nào nhé. Cái phần đế bánh thì rất là giòn và cái phần kem thì béo và thơm. Nhưng mà mình lại thích là cái phần kem nó chua hơn một ít nữa, tại vì mình thích ăn cái đồ nó hơi chua chua ngọt ngọt. Và bây giờ thì mình sẽ về nhà ngay để mà hướng dẫn các bạn làm cái món ăn này nha. Mình đã về đến nhà rồi đây và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món bánh trái cây tart của Mỹ nhé. Trước khi mà mình làm bánh thì các bạn hãy đăng ký kênh và bấm cái chuông kế bên để mỗi khi mà mình có cái video mới ra thì các bạn có thể thấy nó được ngay. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu với cái phần đế bánh nhé. Mình dùng một cái khay mà mình có thể tách được cái đế ra như thế này. Tiếp theo mình bỏ 170g bột mì, 1/4 cốc đường, 1/8 muỗng cà phê muối, rây bột qua lưới để loại bỏ ra những cái cục bột quá bự. Và trộn đều cái hỗn hợp bột lên. Bây giờ thì mình sẽ nấu 130g bơ lạt với lửa vừa và mình sẽ nấu khoảng từ 1 đến 3 phút cho đến khi bơ dậy mùi thơm và có cái màu vàng cánh gián là được. Trong cái lúc nấu thì cái phần bơ của mình nó bị mất nước nên là mình sẽ bù thêm 2 muỗng canh nước vào phần bơ sau khi mà mình nấu xong. Tiếp theo mình bỏ cái phần bơ vào hỗn hợp bột và trộn đều lên. Xịt một lớp dầu ăn lên cái khuôn. Sau đó thì mình đổ cái phần bột ra khay và lấy cái tay ấn cho cái phần bột nó đều ra. Các bạn dàn lên cả cái phần trên của mép khuôn nha. Bây giờ thì mình lấy một cái khay và ở trên cái khay thì để một cái kệ nhỏ và đặt cái khuôn bánh lên. Bây giờ thì mình sẽ bỏ cái phần bánh này vào trong lò nướng ở 180 độ C trong vòng 25 đến 30 phút. Và trong giữa cái thời gian mà mình nướng cái bánh thì mình sẽ mở lò ra và quay cái phần bánh ngược lại để cho cái bánh nó chín đều hơn. Khi mà bánh chín rồi thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi lò và đợi khoảng 1 tiếng cho bánh nguội hẳn. Sau đó thì mình lấy bánh ra khỏi khuôn. Và tiếp theo thì mình sẽ bắt đầu làm cái phần tart nha. Mình bỏ 1/4 cốc kem sữa béo, tức là heavy cream, 1/3 cốc sô-cô-la trắng, tức là baking chip, 1 muỗng cà phê vỏ chanh bào và một tí xíu muối vào trộn đều lên. Sau đó thì mình bỏ vào lò vi sóng khoảng từ 30 giây đến 60 giây. Trong mỗi khoảng 10 giây thì mình sẽ lấy ra và đảo đều cái phần sô-cô-la và cứ làm như vậy đến khi mà cái phần sô-cô-la nó tan hết ra. Bây giờ thì mình cho 1/3 cốc phô mai mascarpone vô và 6 muỗng canh chanh vô tô khuấy đều lên. Sau đó thì mình bỏ cái phần phô mai mascarpone còn lại vô và khuấy thêm lần nữa cho nó đều hết lên nha. Mình đổ cái phần tart vào giữa đế bánh và dàn đều ra. Bây giờ thì đã đến lúc mà mình sắp trái cây lên bánh. Cắt mỏng cái phần dâu tây và táo ra. Cái phần táo thì mình nên ngâm với cái nước chanh loãng cho nó không có bị đen. Xoài thì mình cắt cục ra bằng đốt ngón tay. Mình xếp đều dâu thành viền vòng tròn như thế này. Sau đó thì mình chập mỗi 2 miếng táo lại với nhau. Và xếp táo đối chiếu với nhau thành 8 phần. Rồi mình bỏ vịt quất, xoài,
quả mâm xôi và một quả vịt quất ở giữa. Bây giờ thì mình sẽ làm bóng cái phần trái cây này. 1/3 cốc mứt chanh loại mứt nước. Làm ấm lên ở trong microwave khoảng 15 giây. Và sau đó thì bỏ khoảng 1 muỗng cà phê cốt chanh vô. Sau đó mình cho qua rây. Và chậm cái phần mứt lên trái cây cho nó được bóng bẩy. Và cuối cùng thì mình sẽ bỏ bánh vô trong tủ lạnh khoảng 30 phút thì mình có thể cắt bánh ăn được rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn để cho qua ngày hôm sau thì nó có thể được đến 24 tiếng đồng hồ nha. Nếu mà các bạn có biết cái cách làm bánh tốt hơn hoặc là biết cái cách mà sắp xếp cái trái cây sao cho nó đẹp hơn và sử dụng những cái loại trái cây khác thì các bạn làm ơn chia sẻ xuống bên dưới, comment xuống bên dưới và hướng dẫn cho mình biết, nói cho mình biết để mình biết được thêm những cái thông tin và được học hỏi thêm từ mọi người. Cảm ơn mọi người ạ. Ngon lắm luôn á, mình chưa có để lạnh là mình cắt cho các bạn ăn thử luôn á. Nhưng mà mình nghĩ lạnh đó là còn ngon hơn nữa. Cái phần đế bánh thì rất là giòn và thơm. Còn cái phần kem thì béo béo nhưng mà nó lại có cái vị chua của chanh ở trong đó. Nên là nó hài hòa hết. Với lại mình ăn với trái cây tươi nữa thì ngon ơi là ngon luôn á. Và cái phần phô mai mascarpone á, nếu như mà các bạn thấy khó kiếm cái nguyên liệu đó thì các bạn có thể sử dụng sữa chua luôn cũng được nha. Cái món ăn này thì mình học được của American Test Kitchen, tức là một cái căn bếp lớn. Người ta thử nghiệm mỗi cái món ăn hàng mấy chục lần để mà tạo ra được cái món ăn ngon nhất có thể. Và mình cũng rất vui là mình đã được chia sẻ cho các bạn những cái món ăn ngon như thế này. Các bạn hãy làm thử ăn đi và cho gia đình, người thân hoặc là có thể bán được luôn á. Bye bye các bạn.